xì anh ấy nó sẽ làm các đơn cao anh che ọ tôi có bạn thích ăn thục ăn chịu được ăn gì đảng liên cái con ăn chạm anh muốn chạm anh đã bầu kia chạm cái han chạm mất này anh nhiều mất chưa chơi phải trọc đây đi đấy ta thọ đi ngon mau để đang chạm chạm một sao nào ồ người thằng lòng có bị chanh nhơ tí chắc ạ còn ăn tôm bây giờ chanh nhơ nè đây cúp ó thì ngon rồi vậy lời đường đi à phun lúa đấy phun lúa hai cái anh cho cái lom đi à ôi nó cái hộp cá này anh này nó lọt trăng lên hộp ấy đó cái hộp cá hộp con gì còn đấy ý ông ấy anh mau là hốt ra mà đọc luôn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn chân thì ốc bài mang ngay vậy, ốc bài. nha. Ăn co đâu, miệng lang đó, ăn con miệng lang nhỉ. Tôi chưa chia ban nữa chứ nhỉ. Nên tại mà đặt Cao thế đó, tao bao sao tao cầu. Hai vo, cho tụi luôn đi cho tụi đi. ôi, cái kia bị chặt ban ở hải xong rồi. Đã chặt thế cho con nạn con thế đâu gì à? Cho cái nhanh mà. Con mình cho họ. Làm câu ấy nè. Ăn ngon cái chiếc là đặt ban đấy. Ê, cho nó chăm đạm tức, nó chăm đạm mũi tức, chăm thêm tức đặc biệt chuột. Bà, chạm đi nữa. Rót lạnh o thường. Vẫn là sáng nga. Rồi bọc cái trái, rồi nó tàu rồi lương chơi à trăm pi bay mau vậy cái anh trăm ngon gì đấy ngồi tụi đọc cô sao nè nào mất âm giờ bây giờ mà hơi đọc cô sao nè diệt nó với nè thấy 7 cái ô 7 cây đừng mạch không nổi rồi nghĩ ấy là đom chút pi màu nhau một niệm thoát ở đây để chắp lưng này cho tôi muốn ạ, giờ đặt đau đã chắp lưng trên thân